Hello anh em nhá, chào anh em nhá. Em hàng bãi Bắc Linh hôm nay lại lên cho anh em một lô gọi là các loại loa máy công nghiệp, loa có các bản nhạc và là cái lô này VIP anh em này. Loa báo các bản nhạc của máy công nghiệp của Samsung Hàn Quốc và là cái chổi cước của Đức anh em ạ. Đấy, Eco của Đức này. Đấy. Và rất nhiều các cái bộ đèn led và các cái gọi là lọc nguồn. Thì là em không dài dòng nữa, em vào luôn chuyên mục luôn cho anh em nhá. Và trước khi vào video thì là em cảm ơn anh em đã ủng hộ cái lô mà lọc nguồn giá ban của em. Giá quá rẻ anh em ạ. Anh em ủng hộ như thế mà mình mới được có hết một sọt anh em ạ. Vẫn còn nguyên một sọt nữa anh em ạ. Còn khoảng gần 100 cái nữa anh em ạ. Mới bán được có 6-70 cái thôi anh em ạ. Để em vào luôn anh em nhá. Đây anh em này. Cái thước dây đâu nhỉ? Đây. Em vào luôn cho anh em cái loa này. Cái loa máy của Hàn Quốc anh em này. Đấy. Cái loa này nó bằng nhựa anh em nhá. Em để nó bụi đấy. Hàng nhà em nó nhiều quá. Đâm ra là bây giờ em mới lên được cái loa này anh em này. Tất cả anh em nhá. Em bán loa này anh nhìn em này. Hàng của em toàn hàng tuyển thôi. Đấy. Bãi mà chủ bãi mà cứ về hàng ấy là alo em đầu tiên. Ở Bắc Linh thì nó có 45 chủ bãi anh em ạ. Cứ về cái là alo mạnh có mặt luôn anh em ạ. Đây anh em này. Vuông vắn anh em nhá, không sứt sẹo nhá. Cái tay inox anh em nhỉ, cái tay inox nó này như mới anh em này. Vuông vắn đẹp đẽ anh em ạ. Đây là tên của nó anh em này. Đấy, 24V anh em nhá. Em tháo anh em xem này. Đấy cái mạch của nó anh em ạ. Nó có cả to nhỏ âm lượng anh em nhá. Và là bao nhiêu cái dây thì bấy nhiêu bản nhạc anh em nhá. Dây trắng với cái dây đen là dây nguồn 24V. Dây trắng với dây đen to ấy là dây nguồn 24V. Còn dây đen nhỏ là dây chung. Đấu dây đen nhỏ vào bất kỳ màu dây gì thì ra từng bản nhạc của màu dây đấy anh em nhá. Anh em nào lấy cái nào không biết sử dụng nhá, ới em nhá. Hoặc lên YouTube anh em có hướng dẫn anh em ạ. Em đấu cho anh em này. Đấy anh em này. Đây dây đen cả dây trắng to anh em. Đây này, đen cái dây trắng to này. Đấu vào âm với cả dương nha. Trắng là dương, đen là âm nhá. Còn đâu dây đen nhỏ này là dây chung này. Đấy. Và bất kỳ bản nhạc nào, bất kỳ cái dây nào vào bản nhạc nào là để em về cái đầu dây á, là ra bản nhạc đấy nhá. Anh em ạ, đấy nhạc anh em ạ, 1 bản, 2 bản, 3 bản, rất hay anh em ạ. 4 bản, 5 bản, 6 bản nhạc anh em nhá. Đấy. Đây anh em này. Cái nào cũng thế nhá. 2 cái dây đen với cả trắng to này. Đấy. Là dây nguồn 24V. Dây đen bé là dây chung. Đấu dây đen bé vào bất kể cái màu dây nào khác thì nó là ra bản nhạc đấy anh em nhá. Cái này ấy là duy nhất có cái này anh em ạ. Là nó có cả các cái đầu bấm cốt. Đây này, bấm cốt này được cái vào với nhau rồi. Còn các cái khác anh em ạ, như này. Các cái khác như này, nó cắt dây như này thì anh em về tự đấu nhá. Đấy, tự đấu lối đầu được cái vào với nhau anh em nhá. Đấy. Thì là cái lỗ này, cái mã này là mã loại, gọi là loại này là loại chung, loại nhỏ anh em nhá. Đấy. Mã 01 anh em nhá. Để em lắp nó vào luôn, không phải quên anh em ạ.
Em ghi luôn vào đây này. Đấy. Mã hôm nay là mã D anh em nhá. D1 này 230k, quá rẻ trong cái loa anh em ạ. D1 anh em ạ, loa Hàn Quốc anh em ạ, 230k, tình trạng hoàn hảo anh em này. Mà cái này đầy đủ rắc anh em này. Đấy. Cái này ấy, thì em có là màu trắng và màu đỏ anh em ạ. Còn màu khác không? Đi nhìn như kia có mấy cái à? Nhấc em mấy cái thôi. Đi đang nhấc thằng nhất bồng em này. Đây em có là màu trắng và màu đỏ anh em này. Đấy. Nó cuối cùng này, nó cùng tên anh em này. Đấy. Đấy, mã này là mã D1 nhá, em bán thanh lý nha bạn, 230k. 230k. Anh em chụp hình nhá, này. Trắng đỏ này, 230k một cái. Đấy, Duy ghi vào đi, 5 cái. Đấy. Mã 02 thì nó hầm hố nha. Con này thì nó khủng long bảo chúa anh em ạ. Em bán cái giá 230k ấy anh em ạ, là cái giá mà trước mà lúc bãi nó bán cao ấy là nó bán đã 230k rồi anh ạ. Là coi như em bán cái giá này giá cốc cà phê anh em ạ. Đấy. Nhạc nghe rất hay. Anh em xem kênh em anh em ạ. Em bán này, hàng xịn này, giá rẻ anh em ạ. Anh em rất thân thiện. Anh em cho sim like ạ. Anh em dừng lại ấn một cái nút ngón tay anh em ơi, cho sim like nhá. Anh em mà muốn mua hàng bãi Samsung của Đức, Nhật, Hàn, nhiều cái của Mỹ anh em ạ. Anh em muốn mua hàng bãi giá rẻ thì đăng ký kênh hàng bãi Bắc Linh anh em nhá. Hàng bãi Bắc Linh anh em ạ. Số điện thoại là 0983 599 589 anh em ạ. Em lấy cái bảng điện thoại đâu nhỉ? Thì em lên cho anh em là cái mã số 2 anh em nhá. Đây anh em này. Anh em là muốn mua hàng tháo máy của Samsung anh em đăng ký kênh này nhá anh em nhá. Chỉ có một số điện thoại duy nhất anh em nhá. Còn đâu số điện thoại khác là nhái anh em nhá, là kênh nhái anh em ạ. Đấy, chỉ có kênh này là giá tốt nhất anh em ạ. Cái gì cũng có em ạ. Em thì có 6 năm kinh nghiệm buôn hàng này rồi. Trước em bán buôn bán sỉ cho các kênh lớn nhất của Việt Nam anh em ạ. Đấy. Em lên cho anh em là mã số 2 anh em nhá. Mã số 2 thì cái này là cái loa có khủng anh em ạ. Đây này. Cái loa này nó rất to anh em ạ. Cái loa này là loa thép anh em nhá. Đấy, để em cắt cái dây nguồn đi. Cắt cái này đi anh em. Dài quá. Anh em chờ tí nhá, để em cắt cái dây này đi. Cái dây này nó to tướng anh em ạ. Đây này. Cái dây nguồn to tướng này. Đấy. Cái loa này là loa đại anh em ạ. Loa này là bằng thép. Riêng cái này nó bằng thép anh em nhé. Cái hàng này nó quá khủng. Đây. Cái dây đen bé này để làm cái dây chung đâu à. Đây rồi. Em lại cắt đi tiếp. Kêu cái này khi lại đấu kiểu khác. Cắt hết đầu dây này. Tháo vào nhá. Anh em chờ em tí nhá. Em test cái con loa này chắc là
To lắm này, con loa này loa báo động anh em ạ. Những con loa này là nó treo trên các cái máy anh em ạ, để nó báo, nó gọi là loa báo ấy. Con này là khủng long bảo chúa. Đây này. Này, nó còn 2 lớp anh em ạ. Đây này. Đây. To như này mà. Đây. Đây nguồn nó lại có 2 dây đỏ. Nó lại có 2 dây đỏ, những cái đỏ đen to này. Đây. Con này là tất cả bọn này là bao sống hết anh em ạ. Đây này. Em thử sang 2 cái dây này. Dây nguồn nào. Đấy. Không phải. Thì đảo âm dương rồi. Không phải anh em ạ. Cái con này là nó sống anh em ạ. Con này thì em test sau anh em nhá. Đây, em test con này. Đây. Đây, con này test rồi đây. Con kia là đấy. Con này là đầu tắt rồi sao nó nhạc luôn anh em ạ. Con này đầu tắt nó nhạc luôn anh em ạ. Đấy. Ôi. À đây. To lắm anh em ơi. Anh em ơi, to lắm. Em cho úp xuống cho bé nhá. To lắm. Đấy. Sao con này ít bản nhạc nhỉ? Con này ít bản nhạc thế. Con này em thấy có một bản nhạc anh em ạ. Con này có mỗi bản nhạc anh em ạ. Đúng không? Một bản nhạc nhỉ? Đúng không? Nhờ? Em kiểm tra xem nào. Con này em thấy có mỗi một bản nhạc anh em ạ. Em kiểm tra xem nhá. Anh em là biết đấu về đấu thêm bản nhạc nhá. Đây này. Dây nó nhiều dây này, nó nhiều bản nhạc anh em ạ. Đấy, nó hiện tại em thấy là em test này là có một bản nhạc anh em ạ. Đấy. Đấy, em test lại nhá. Không biết sử dụng rồi. Đấy anh em ạ. Thì con này anh em nhá, đó là loa thép anh em ạ. Anh em nào về kiểm tra xem nó đấu lại dây nhá, em test lại nhá. Đấy, cái loa này thì em không am hiểu. Đấy, em cũng chỉ xem trên mạng thôi. Con loa này anh em này như mới anh em này. Đấy. Lúc nãy mình đo chiều dài con kia chưa? Rồi. Đo chiều dài chưa? Đây chú đo lại nào. Đo rồi mà. Đo chưa? Đo rồi. Đây anh em này, em đo lại cái con số 1 nhá.
Chiều dài của nó là 20 cm nha em này. Đấy. Đường kính của cái miệng loa đó anh em này 12,5 cm nhá. Vuông 12,5 cm nha em ạ. Đấy. Điện 24V nhá. Thì cái con loa này anh em ạ. Đấy, con loa này anh em này. Con loa này nó bằng thép anh em nhá. Rất to anh em ạ. Đây này. Mã số con kia được 15 nhá, con này là 25 này anh em này. Đấy. Đây mã số anh em này. Thì là hiện tại em test nhá. Em test này nó đang ra một bản nhạc. Anh em về là test lại cho em cái nhá. Đấy. Thì hiện tại là em test một bản nhạc thôi. Đấy. Còn loa thì em bao sống anh em nhá. Đấy. Anh em nào lấy cái này nhá thì mai em sẽ test lại. Ok em mới giao cho anh em nhá. Thì mã số này anh em ạ. Đo này. Con này là chiều dài của nó 24 cm nha em này. Đấy, chiều dài 24 này. Cái miệng của nó tận 15,5 cm nha em ạ. Bằng thép nhá, rất nặng anh em ạ. Đấy. Con này là con mã số D2 à? Vâng. D2 này. D2 em bán 350k. Anh em này, loa bằng thép nhá, D2 350k anh em ạ. Đấy. Con này có 2 con. Đây là em test cho anh em con này này. Cái bọn này anh em ạ, cái loa này. Cái loa này mới nó rất đắt anh em ạ. Rẻ đâu nhỉ? Để cái rẻ đâu. Đưa cái khẩu trang sau ấy. Đấy anh em này. Cái hãng này này. Cái hãng anh em này, cái hãng loa báo này rất đắt anh em ạ. Bát lite anh em này. Hãng rất đắt anh em ạ. Thì cái đường kính của nó để em test cho trước anh em ạ. Đấy. Không thì là em cứ bao sống thôi, còn bắt đầu về anh em lấy thì em test vậy cho nhanh anh em ạ. Không như này lâu lắm. Dây cũng ngắn rồi. Dây chung. Cái này nó cũng nhiều bản nhạc lắm này. Anh em cho em tí nhá. Đây. Đấy. Em test cho anh em này. Như là chưa đúng rồi. Chưa đúng. Em ngược cực cái ra mà. W 12646789. Con này test không đúng rồi anh em ạ. Em test con khác cho anh em nhá. Đây anh em này. Đây cái bộ loa này anh em này. Cái bộ loa này thì em để bán cho anh em cái loa với cả cái báo cháy ga anh em nhá. Đây này. Đây cái loa anh em này. Ôi rồi. Đây anh em này. Cái loa của hãng Kacon này anh em này. Của Made in Korea anh em này. Đấy. 12 24V để dùng được anh em nhá. Anh em nghe nhạc này. Đây nó có này K1, K2, K3, K4 nhá. 4 bản nhạc anh em này, 4 bản nhạc này. Đấy. Đấy. Cái bản nhạc này làm loa báo động anh em ạ. Đúng bài anh em này. Thì anh em ạ, thì em bán anh em nhá. Một cái loa này, một cái loa Kacon này anh em này. Đấy. Và một cái chống dò ga anh em nhá. Dò ga hoặc là khí ga hoặc là khói anh em nhá. Đấy.
Đấy, cái này là báo khói anh em ạ. Đấy, báo chống cháy và khói anh em ạ. Đấy, và khí ga anh em ạ. Đấy, anh em mà phà khói thuốc lá vào thôi nó cũng nhảy anh em ạ. Nó cũng, anh em đấu cái này với cả cái giò khí ga Akuza anh em nhé. Đây này, một bộ này. Đấy, thì một cái bộ mà loa này 4 bản nhạc và một cái báo khí ga này nhá, em bán một bộ này thì là cái này cái khí ga này thì em có một lô anh em nhá. Đây này, thì em sẽ bán là đấy, em sẽ bán là thành combo như này. Đây, cái loa Capcom này anh em này thì là em có nhá, màu đen màu trắng em giao ngẫu nhiên anh em nhá. Đây này, màu đen màu trắng này. Đấy, tất cả đều xịn như thế anh em này, đều có mấy bản nhạc anh em ạ. Có cái trắng này 6 bản nhạc anh em này. Cái đen này là 4 bản nhạc này. Đấy, mấy cái đen 4 bản nhạc này. Đây, thì em sẽ phân loại ra anh em này. Đây anh em này. Đấy, những cái mà có cái bát sắt này em sẽ bán cao hơn 10.000 anh em nhá. Đây này. Đấy, để cho nó công bằng anh em ạ. Không anh em nào lấy trước lại lấy cái có bát sắt thì cái sau lại không có bát sắt. Đấy, thì là đây em có là 1 cái, 2 cái, 3 cái, 4 cái. 4 cái là Capcom không có bát sắt này thì em bán là một combo như này. Đấy, một combo chống cháy cả loa này nhá. Em bán là 270k anh em nhá. Giá em bao luôn. Đây một gì đây? Một combo. Cái này gọi D3 đúng không? D3 này 270k. Đấy anh em này, mỗi gia đình lên lắp một cái bộ anh em ạ. Loa chống giò ga và báo cháy anh em nhá. Mà cái này của nó, cái hãng này rất nổi tiếng anh em ạ. Hãng Akuza của Hàn Quốc, cái hãng này rất nổi tiếng về các cái thiết bị điện cao cấp anh em nhá. Cái loa Capcom này anh em ạ, anh em xuất cái loa này như tiền triệu anh em ạ. Đấy, thì em bán có 270k một cặp này anh em nhá. Đấy, mã này mã D3 anh em này. D3 là có 4 mã. Đấy, và mã này là mã D4. Để test này cho anh em xem. 12, 24V đều dùng được anh em ạ. Cái này là 12V này. Đấy. Cái này cũng tất cả đều 12, 24 được anh em nhá. Đây này, cái nào cũng 12, 24 được anh em ạ. Em test này cho anh em xem này. Cái này là tại sao em test cái này thì cái này là em thấy có 6 bản nhạc anh em ạ. Đấy, 1 bản nhạc này. 2 bản nhạc này. 3 bản nhạc này. 4 bản nhạc này. 5 này. Đấy, 6 bản nhạc anh em nhá. Cái này nó xịn hơn cái kia anh em ạ. Đấy, cái này co ilo anh em ạ. Con này chắc của Japan. Con này cũng của Korea anh em nhá. Con này nó có bass này. Đấy, và nó có 6 bản nhạc anh em ạ. Tình trạng hoàn hảo anh em này. Đấy, rất xịn anh em này. Đấy, thì một cái bộ như này anh em ạ là bộ K2 K4 à, D4. Bộ D4 anh em này. Đấy, D4. Bộ xịn này em bán là 300k anh em ạ. 6 bản nhạc anh em nhá. Anh em chốt em bộ D4 này. Đấy, 6 bản nhạc. Đấy, báo ga, báo khói, các kiểu báo anh em ạ. 6 bản nhạc anh em cài đặt bản nhạc nào nó hợp lý anh em cài đặt nhá. D4 anh em chú hình này. Đấy, còn cái mã này mã D5. D5 em có 2 mã thì là nó giống cái mã D3. Đấy, D5 em có 2 mã giống mã D3, nó chỉ khác nhau anh em này. Đấy, 2 cái mã này nó giống hệt cái mã D3 anh em ạ. Cũng màu đen anh em, ở đây bụi bẩn anh em ạ. Đây, hàng của em thì toàn hàng tuyển rồi, bụi bẩn này. Thì cái này nó hơn nhau cái bát inox anh em nhá. Cái bát inox này rất tiện. Đấy, thì cái mã kia là bao nhiêu? 207. Thì cái mã này em sẽ bán 290.
Đắt hơn 20.000 với cái bát inox này 304 nha em ạ. Đây này anh em đây này, đấy inox những cái bát mà của Samsung với cả của Hàn Quốc này toàn 304 hết anh em ạ. Thì cái mã này là mã đây D5 à, D5 290k, mã D5 anh em nhá. Đấy 290k, có 2 mã anh em nhá. Anh em tranh thủ lắp cái này. Đấy, nhà em cũng chưa lắp anh em ạ. Chắc em cũng bớt lại một cái loa to để em lắp báo động anh em ạ. Lắp chỗ bếp ga anh em ạ. Đấy. Mai lắp cái. Mai để làm cái loa to lắm. Đây, cái này nữa. Có 2 mã. Đấy, và em còn cái mã này. Còn cái mã này thì lại rất đặc biệt anh em ạ. Cái loa này nó như là cái loa này là nó như là cái loa để loa ở trên ô tô anh em ạ. Đây này. Con này nó có cả cái nút chỉnh volume này, to tướng này. Đấy, con này nó có chuẩn nút chỉnh volume anh em ạ. Đây. Con này em thấy con này là xịn nhất anh em ạ. Đấy. Test con này cho anh em. Rồi con này cứ bán đi xong rồi test sau vậy. Con này thì em bao sống hết anh em nhá. Cứ đến tay anh em là em bao sống hết nhá. Đấy. Đây anh em này. Cái mã này là mã K6. K6 anh em nhá. Con này nó chỉ bị sứt một tí nhựa anh em này. Nó không ảnh hưởng sau này. Đấy, cái nhựa che cái đằng bắt ốc này nó sứt 1/3 anh em, sứt 1/3 này. Đấy. Còn nó hoàn hảo anh em này. Đấy. Con này nó có nút chỉnh volume và em thấy là có số M1 và M2. Nó như kiểu 2 chế độ anh em ạ. Và cộng với con này là 8 bản nhạc anh em nhá. Đấy, những cái số thứ tự anh em ạ. Đây này, những cái chân này là biểu hiện cho là bao nhiêu chân bấy nhiêu bản nhạc nhá. Trừ mà chân chung đi, còn tất cả còn lại là bao nhiêu bản nhạc nhá. Cái này là có 9 chân tức là 8 bản nhạc anh em ạ. Đấy. Em mà test thì từ lâu quá anh em ạ. Thì em bao sống cho anh em nhá. Trước khi gửi em test lại hoàn toàn tất cả. Con này K mấy? K7. Con này mới tinh anh em này. Đây. Mới tinh này. K6. Con này em cũng bán cho anh em là 300k. Anh em này, con loa đặc biệt nha anh em ạ. Con này mà em xuất giá con này chắc chắn phải trên triệu. K6 nhá, 300k anh em ạ. Đây con này loa rất VIP anh em ạ. Đấy. Và em có cái mã loa này. Cái loa này thì em có nhiều anh em này. Em test cho anh em nhá. Con này thì 12V nó cũng kêu anh em ạ. Đây em để 12V này. Đấy, nó phải kêu này anh em ạ. Nó 12V để em lên 24V. Con loa này anh em này, nhìn này nó 24V anh em này, lắp vào còi xe máy được anh em nhá. Đây, cái hãng này nó cũng rất nổi tiếng anh em ạ. Cái loa này của em mới tinh nhá. Cái này là em để ngoài nó bụi, với cả là em để ngoài là nó bị xước mặt anh em ạ. Đây này. Đâu nhỉ cái thùng rồi. Đây anh em này. Nó là mới tinh trong hộp anh em nhá. Dây còn chưa cắt đầu dây này. Đấy, chưa cắt đầu dây này. Này có đâu hơn chục cái. Đấy, để em test 24V nhá. Cái này nó có nhiều để em test cho anh em này. Đấy, 24V anh em ạ. Đấy, nó kêu 24V anh em nhá. Thì con này một con báo cháy này, một cái loa này. Đấy, em bán cho anh em. Một bộ này em bán rồi cái bút rồi. Cái bút rồi. Tôi để bút đây rồi. Đi không thấy đâu à? Không. Đưa bút khác này. Ở bên chú tất cả. Ở trên mặt bàn học rất nhiều bút luôn. Đây rồi. Đấy thì được đây bút đây. Chẳng thế để ngay trước mặt. Đây anh em này. Đấy. Anh em nhá. Và nhá, anh em này. Anh em nào mà lấy cái bộ này nhá, anh em nhớ nhắc em nhá. Nhớ nhắc em này, mới chốt cái này nhớ nhắc em mai nhớ cắt nhá. Mai nhớ lại để em dặn nhân viên của em. Mai bảo chú cắt cho mỗi anh em một cái này nhá. Đấy.
anh em là lấy cái bộ loa báo động này nhá, em sẽ tặng anh mỗi anh em một cái thanh này nha em ạ, để anh em bắt vào tường nha anh em này. Đấy, bắt vào tường nha. Cái này em rất nhiều nha em ạ. Đấy, để video sau em sẽ đăng bán cái này, toàn bộ nhôm Hàn Quốc anh em ạ. Thì cái bộ này anh em ạ là bộ số D7. Tập trung vào Duy. Bộ này bộ D7 anh em nhá. Loại này loại loa là loa bình thường anh em này. Đấy. D7. D7 này. Bộ này em bán cho anh em là 200k. Đấy. D7 anh em này, loa báo 200k anh em này, một combo anh em này. Đấy. Đây có hơn 10 combo. 2 3 4 5 10 bộ. Đấy. Còn cái bộ đặc biệt này lúc ấy mình test này nó kêu nhỉ. Em test lại con này nha em ạ. Vừa xong em test có khi chưa đúng. À thôi, này đang bận này. Rồi em còn hai con này cũng có báo vôn luôn. 24V này. Đấy. Còn em còn hai con loa nhỏ này. Con này có cả chữ ký là ghi ok này. Đấy. Đấy anh em ạ. Thì em còn cái combo này. Cái combo này nó cũng là hàng Capcom, cũng rất đặc biệt nha em ạ. Đây cũng một cái báo ga nhá. Một cái loa này nha mày. Cái loa này phải chọc vào test nữa. Ôi test muộn quá. Thôi em cứ báo anh em. Em cứ báo sống anh em nhá. Đây con này nó có đây anh em này, nó có 7 chế độ loa anh em này. Đấy. Và có cả núm chỉnh volume anh em nhá. Còn những cái loa này là toàn bộ loa là loa báo của tủ điện của công nghiệp anh em nhá. Đấy. Thì một bộ như này anh em này, một bộ này. Con này thì là 7 bản nhạc anh em ạ. Đấy, 7 bản nhạc. 7 bản nhạc và em thấy như nó có ABC này, không biết là nó là chế độ gì anh em ạ. Đấy, và có volume này. Thì cái loại này là K8 à? K8 à? Vâng, tôi bảo K8 3 lần đấy chú ạ. K8 thì là bộ này em bán cho anh em này, 7 chế độ nhạc này. Bán cho anh em 230k. Đấy. Đấy anh em nhá, K8 này 230k anh em chụp hình này. Đấy. Hai bộ. Đấy. Đây và em lên cho anh em. Em thay đổi món nha, em mới về cái lô này anh em ạ. Cái lô này thì là nó có cái loa này rất xịn anh em ạ, để mai em test lại. Chắc em là có bị tuột cái dây rắc bên trong, nó lỏng dây rắc. Em lên cho anh em. Đây cái loại này anh em này. Nó có 3 loại. Đấy anh em nhìn thương hiệu của nó này. Của Đức anh em này. Đấy. Đây này. Anh em cứ đánh cái mã này là của Đức anh em nhá. Đấy. Thì nó có 3 size anh em ạ. Size này size to nhất này. Đấy. Và size này size bé. Size này size chung này anh em này. Size thứ nhì này. Và size này size nhỏ nhất anh em này. Đấy. Tất cả cùng thương hiệu của Đức anh em nhá. Đấy, em để cho anh em này. Đây. Tiến xa quá. Đây anh em này. Thì em đo cho anh em cái size to nhất nhá. Cái size to nhất này em trên này thông số nó ghi này 14 x 2. Đây anh em này, size to nhất nó ghi này M14 x 2 anh em ạ. Đây này, M14 x 2. M14 tức là cái lỗ gen anh em ạ. Đấy. Cái lỗ gen, tất cả lỗ gen phổ thông anh em nhé. Đấy. Cái con mà to nhất này anh em này, lắp cho máy mài đá 125 anh em nhé. Đấy. Đại loại những cái máy mài mà gen đầu gen là M14 là ok anh em ạ. Đấy. Còn cái loại chung bị yếu rồi, lấy sạc rồi. Lấy sạc cho anh gái rồi. Còn cái loại mà chung này là M10 anh em ạ. Và loại bé này cũng M10 anh em nhá. Đấy thì em xem cái này có thông số ở ngoài không này.
Em về được mấy trăm cái này anh em ạ. Được mà. Cái này của nó là chạy là mắc là 8.500 vòng một phút anh em ạ. 8.500 vòng phút này. Thì em đo cho anh em cái đường kính của cái chổi cước anh em nhé. Cái đường kính của chổi cước, cái đường kính chỗ to nhất anh em này, là em đo cái chỗ mà trụm vào đấy, là nó vào là 100 anh em nhá. Đây cái cước cái xoay ra 100 này anh em này. Đấy 100 này. Nó cao tổng thể là 70 anh em nhá, 70 này. Đấy. Còn em đo cái chõ này của nó này. Cái chõ này của nó là 80 anh em ạ. Đấy. Cái này là cái to nhất anh em ạ. Đấy. Cái loại này anh em ạ là trên Shopee, cái này của hàng của em mới tinh nhá. Những cái này size to của em anh em ạ. Shopee nó bán hơn 300.000, rẻ nhất có nơi là bán đâu là 200 mấy chục nghìn một cái anh em ạ. Nhưng mà em sẽ bán cái giá gọi là giá hàng bãi anh em ạ. Mặc dù là hàng mới tinh anh em ạ. Cái này là đá 125 anh em nhá. Lỗ là cái lỗ gen là 14 anh em nhá. Thì cái mã này là mã D9 này. Em bán là 80k một cái anh em ạ. 80k một cái anh em nhá. Đấy, size to ấy. Còn size chung này. Đây anh em ạ. Cái size chung này gọi là size chung là vì em là cái này là cái đứng thứ nhì thôi. Còn cái này nó cũng nhỏ anh em ạ. Cái lỗ gen là gen 10 nhá, dùng cho đá 1 tấc anh em nhá. Anh em bỏ cái chén nó ra là anh em vặn thẳng vào gen anh em ạ. Càng chạy nó càng chắc anh em ạ. Thì em đo cho anh em cái đường kính của cái cước này. Em đo là đo chỗ trụ anh em nhá. Đấy. Nó là 7 cm anh em ạ. Đấy. Ui rồi, mày mắt sợ thật đấy. Đi đến đâu đổ vỡ đấy. Đường kính của nó là 7 cm anh em ạ. Nó cao là 5,5 cm anh em nhá. Đấy. Còn gen này gen 10. Đấy, cái loại này loại chung anh em ạ. Có vào pin không rồi. Đấy. Vàng. Thì loại này